Hello, xin chào tất cả bạn lại trở lại với channel Tô Vẽ Tranh trên kênh YouTube của mình. Và trên tay mình đây là bức tranh về chú chim cánh cụt Pororo. Và chúng ta hãy cùng nhau tô màu cho bức tranh này nhé. Đầu tiên thì mình sẽ sử dụng màu đỏ để tô màu cho cái mũ của chú Pororo này. Cái phần mũ này thì mình sẽ tô màu đỏ nhé. Tiếp theo là màu xanh dương. Tiếp theo là màu vàng nhé. Mình sử dụng màu xanh để tô màu cho cái kính này nhé. Tiếp theo là màu đỏ cho cái khăn quàng nhé. Tiếp theo là mình sẽ tô màu vàng cho cái áo của chú Pororo này. Tiếp theo là một cái mỏ, mình sử dụng màu nâu nhé.
Và video tô màu cho bức tranh chú chim cánh cụt Pororo này của mình đến đây là kết thúc nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Các bạn nhớ like và subscribe cho kênh của mình nhé. Xin chào.